Mưa trút xuống thành phố như thể bầu trời đang khóc thay cho những tội lỗi bị chôn vùi suốt nhiều năm. Những con hẻm hẹp ngập nước, ánh đèn vàng vọt phản chiếu lên mặt đường loang lổ như những vết sẹo chưa lành. Đêm đó, không ai biết rằng mọi bí mật đẫm máu sắp bị phơi bày, và số phận của 3 con người sẽ rẽ sang hướng không thể quay đầu. Mẫn Dao đứng bên cửa sổ, tay siết chặt chiếc điện thoại đang rung lên từng hồi. Tin nhắn đến từ số lạ, chỉ vỏn vẹn một câu: nếu muốn biết sự thật về mẹ cô, hãy đến kho hàng số 17 lúc 23 giờ. Tim cô khẽ thắt lại. Mẫn Dao đã quen với những bí mật. Cô sống cả tuổi thơ trong những lời nói dối, trong ánh nhìn tránh né của người lớn, trong những giấc mơ lặp đi lặp lại về một người mẹ chết trẻ mà không ai chịu nói rõ nguyên nhân. Nhưng lần này, linh cảm mách bảo cô rằng sự thật sẽ không chỉ làm đau, nó sẽ phá nát mọi thứ cô từng tin tưởng. Mảnh ghép bị che giấu. Từ nhỏ, Mẫn Dao đã sống cùng cha Dượng, người đàn ông mà cô từng gọi là bố, với tất cả sự kính trọng và biết ơn. Ông ta là trụ cột gia đình, là người bảo trợ học phí, lo cho cô từng bữa ăn, giấc ngủ. Trong ký ức của cô, ông là hình mẫu của một người cha lý tưởng, nghiêm khắc nhưng công bằng, ít nói nhưng tận tụy. Nhưng càng lớn, Mẫn Dao càng cảm thấy có gì đó không ổn. Những chuyến đi dài ngày không lý do rõ ràng, những cuộc gọi lúc nửa đêm, những phong bì dày cộp giấu trong kết sắt, và nhất là ánh mắt ông, lạnh lùng, thăm dò, như thể lúc nào cũng tính toán điều gì đó. Mẫn Dao từng tự trách mình, có lẽ do mình quá đa nghi. Nhưng khi bước vào ngành điều tra tài chính, trực giác nghề nghiệp khiến cô không thể phớt lờ những chi tiết nhỏ nhất. Rồi một ngày, trong lúc rà soát hồ sơ một vụ rửa tiền xuyên quốc gia, cô nhìn thấy một cái tên quen thuộc, không phải cha Dượng cô, mà là một công ty, Bình Phong, từng được ông nhắc đến trong một bữa ăn gia đình. Như thể vô tình, cô bắt đầu điều tra trong im lặng. Chí Viễn, quân cờ bị kéo theo. Chí Viễn xuất hiện trong cuộc đời Mẫn Dao từ rất sớm, khi cô còn là một cô gái trẻ, bướng bỉnh và đầy hoài bão. Anh là người đầu tiên tin tưởng cô, ủng hộ cô bước vào ngành điều tra đầy nguy hiểm. Họ từng yêu nhau, yêu rất sâu, rất thật. Nhưng rồi, những mâu thuẫn âm ỉ xuất hiện. Chí Viễn thường xuyên biến mất, trả lời tin nhắn ngắn gọn, tránh né ánh mắt cô. Những đêm cô ngồi một mình chờ anh về, nghe tiếng mưa rơi ngoài cửa sổ, lòng đầy hoài nghi và tổn thương. Cuối cùng, họ chia tay, không phải vì hết yêu, mà vì không thể tin nhau nữa. Mẫn Dao không biết rằng, ngay từ ngày đầu bước chân vào con đường tội phạm ngầm, Chí Viễn đã bị ép buộc làm việc cho một thế lực mà anh không thể chống lại. Và người đứng sau thế lực đó chính là cha Dượng của cô. Chí Viễn không chỉ là một quân cờ, anh là con tốt thí bị đặt vào ván cờ tàn nhẫn, nơi mỗi bước đi đều phải trả giá bằng máu, bằng sự im lặng và bằng chính người mình yêu. Sự thật đẫm máu, Mẫn Dao không nói với ai về tin nhắn, nhưng Tử Duệ, đội trưởng đội đặc nhiệm, cũng là người đồng hành cùng cô trong nhiều vụ án nguy hiểm, đã nhận ra sự bất thường trong ánh mắt cô. Em có chuyện gì? Anh hỏi khi cả hai đang ở trong phòng họp vắng. Mẫn Dao do dự vài giây, rồi lắc đầu. Không, chỉ là mệt thôi. Tử Duệ không ép, nhưng anh không bỏ qua. Đêm đó, trời mưa như chút nước. Gió quật mạnh, làm rung chuyển những tấm biển quảng cáo cũ kỹ ngoài đường. Mẫn Dao khoác áo mưa, một mình đến kho hàng số 17. Kho hàng nằm ở ngoại ô, khu vực từng là trung tâm logistics sầm uất, nhưng giờ chỉ còn lại những nhà kho bỏ hoang, tường bong tróc, cửa sắt rỉ sét. Cô vừa bước vào đã cảm thấy không khí lạnh lẽo bao trùm. Cô đến rồi, giọng nói vang lên từ phía sau khiến Mẫn Dao giật mình. Một người đàn ông cao lớn bước ra từ bóng tối. Anh ta đeo khẩu trang, đội mũ lưỡi chai kéo thấp, nhưng ánh mắt sắc lạnh. Anh là ai? Mẫn Dao hỏi. Người biết sự thật về cái chết của mẹ cô. Mẫn Dao nắm chặt tay, nói đi. Người đàn ông cười nhạt, mẹ cô không chết vì tai nạn. Bà ấy bị giết. Mẫn Dao chết lặng. Anh nói dối. Không, tôi chỉ nói sự thật mà cô chưa từng được phép biết. Anh ta đưa cho cô một chiếc USB. Trong này có tất cả. Nếu cô còn muốn tiếp tục sống trong bóng tối, thì vứt nó đi. Nhưng nếu cô muốn công lý, hãy xem nó. Mẫn Dao cầm chiếc USB trong tay, cảm giác như đang cầm một quả bom nổ chậm. Bóng tối trong máy tính. Về đến nhà, Mẫn Dao khóa chặt cửa, kéo rèm kín mít, rồi cắm USB vào máy tính. Màn hình sáng lên, hiển thị hàng loạt video, tài liệu và bản ghi âm.
Từng tệp tin mở ra như từng nhát dao cứa vào tâm trí cô. Bản ghi âm đầu tiên là cuộc trò chuyện giữa cha dượng cô và một người đàn ông khác. Bà ta biết quá nhiều, nếu để bà ta sống, toàn bộ đường dây sẽ sụp đổ. Vậy thì xử lý đi, tai nạn giao thông, không để lại dấu vết. Mẫn Giao run rẩy, nước mắt rơi xuống bàn phím. Tiếp theo là những báo cáo về hoạt động rửa tiền, buôn vũ khí, buôn người, tất cả đều liên quan đến một mạng lưới tội phạm khổng lồ, được che đậy dưới lớp vỏ doanh nghiệp hợp pháp. Và ở vị trí cao nhất của sơ đồ là tên của cha dượng cô. Cô tiếp tục xem, một tệp video khác hiện lên. Trong đó, Chí Viễn bị trói vào ghế, mặt đầy vết thương, trước mặt là cha dượng cô. Nếu cậu không làm theo, cô ta sẽ chết. Ông muốn tôi làm gì? Trở thành mắt xích trong đường dây của tôi, làm việc cho tôi, phản bội đội của cậu. Chí Viễn im lặng rất lâu, rồi gật đầu. Tôi sẽ làm, nhưng đừng động đến Mẫn Giao. Cha dượng cô cười lạnh, điều đó còn tùy vào cậu. Mẫn Giao bật khóc nức nở. Hóa ra, người mà cô từng trách móc, từng oán giận vì sự xa cách, lại chính là người âm thầm gánh lấy mọi đau đớn để bảo vệ cô. Lựa chọn khó khăn. Sáng hôm sau, Mẫn Giao đến gặp Tử Duệ. Anh cần biết một chuyện, cô nói, giọng khàn đặc, và em cần anh giúp. Tử Duệ nhìn cô chăm chú, gật đầu, nói đi. Mẫn Giao kể lại tất cả. Khi cô nói đến đoạn băng về Chí Viễn, Tử Duệ siết chặt tay, ánh mắt thoáng qua nỗi giận dữ và đau xót. Vậy là anh ta không phản bội, anh ta bị ép, em đã trách anh ấy rất nhiều năm. Mẫn Giao thì thầm, nếu em biết sớm hơn. Tử Duệ thở dài, quá khứ không thể thay đổi, nhưng chúng ta có thể thay đổi tương lai. Em muốn vạch trần ông ta, không chỉ vì mẹ em, mà vì tất cả những người đã bị hại. Anh sẽ giúp, nhưng điều này cực kỳ nguy hiểm. Em biết, và còn Chí Viễn. Mẫn Giao im lặng vài giây. Em muốn cứu anh ấy, bằng mọi giá. Kế hoạch phản công. Tử Duệ lập tức triệu tập đội đặc nhiệm. Họ phân tích tài liệu, dựng lại toàn bộ mạng lưới tội phạm, xác định các mắt xích chủ chốt và các tuyến giao dịch chính. Kế hoạch được đặt ra, một cuộc bắt giữ quy mô lớn, đồng loạt trên nhiều địa điểm, nhằm triệt phá toàn bộ đường dây trong một đêm. Mẫn Giao được phân công nhiệm vụ đặc biệt, tiếp cận cha dượng, thu thập bằng chứng trực tiếp và kéo dài thời gian để đội đặc nhiệm kịp triển khai. Cô trở về nhà với tâm trạng hỗn loạn. Bữa tối hôm đó, cha dượng cô vẫn ngồi ở bàn ăn uống bình thản như chưa từng giết người, chưa từng phá hủy hàng trăm cuộc đời. Sao con về muộn thế? Ông ta hỏi, giọng ôn tồn. Công việc bận, Mẫn Giao đáp, cố giữ giọng bình tĩnh. Con gái lớn rồi, cũng nên nghĩ đến chuyện lập gia đình. Mẫn Giao nhìn ông, ánh mắt phức tạp, cha có bao giờ hối hận về những gì mình đã làm không? Cha dượng cô dừng lại, nhìn cô thật lâu. Con đang nói gì? Con đang hỏi cha. Ông ta cười nhẹ, trên đời này, chỉ có kẻ yếu mới hối hận. Mẫn Giao siết chặt nắm tay dưới gầm bàn. Đêm phục kích, đêm đó, mưa lại rơi. Đội đặc nhiệm triển khai theo kế hoạch. Tử Duệ dẫn đầu nhóm tiến vào khu cảng nơi đường dây tội phạm chuẩn bị thực hiện một giao dịch lớn. Mẫn Giao được lệnh ở phía ngoài, nhưng cô không thể đứng yên. Trực giác mách bảo cô rằng có điều gì đó không ổn. Cô quyết định theo dõi từ xa. Khi đội đặc nhiệm tiến sâu vào khu kho hàng, ánh đèn bỗng vụt tắt. Tiếng súng vang lên từ nhiều hướng. Một cuộc phục kích bị lộ rồi, Tử Duệ hét vào bộ đàm. Mưa xối xả, tiếng đạn rít lên trong không khí. Các thành viên đội đặc nhiệm nhanh chóng tìm chỗ ẩn nấp, phản công. Mẫn Giao trốn sau một chiếc container, tim đập thình thịch. Cô nhìn thấy bóng dáng Chí Viễn từ xa, anh đứng phía đối diện, súng trên tay, ánh mắt đau đớn và giằng xé. Chí Viễn, cô hét lên. Anh quay lại, ánh mắt chạm vào cô. Trong khoảnh khắc đó, mọi âm thanh xung quanh dường như biến mất. Mẫn Giao, em không nên ở đây. Anh dừng lại đi, em biết hết rồi. Chí Viễn sững sờ, em biết, cái gì? Em biết anh bị ép, em biết về cha dượng em biết mọi thứ. Một tiếng súng nổ vang lên, phá tan khoảnh khắc đó. Một tên tội phạm từ phía sau Mẫn Giao lao tới, tay cầm dao, ánh mắt đầy sát khí. Mẫn Giao, Chí Viễn hét lên. Không kịp suy nghĩ, anh lao về phía cô. Nhát dao định mệnh, tất cả diễn ra trong vài giây. Tên tội phạm vung dao, Chí Viễn chắn trước mặt Mẫn Giao. Lưỡi dao cắm sâu vào ngực anh, máu bắn ra, nhuộm đỏ áo anh, hòa lẫn với nước mưa. Mẫn Giao hét lên thất thanh, Chí Viễn. Anh loạng choạng, ngã xuống, nhưng vẫn cố gắng đứng vững, tay che vết thương đang chảy máu không ngừng.
Tên tội phạm bị Từ Duệ bắn hạ ngay sau đó. Từ Duệ chạy đến, đỡ lấy Chí Viễn, gọi cứu thương. Nhanh, Mẫn Giao quỳ xuống bên anh, tay run rẩy ôm lấy anh. Anh, tại sao? Cô nức nở. Chí Viễn nhìn cô, nụ cười yếu ớt hiện trên môi tái nhợt. Vì anh chỉ nhận ra mình mất tất cả khi em rời đi. Nước mắt Mẫn Giao rơi xuống mặt anh. Em xin lỗi vì đã không tin anh. Không phải lỗi của em, anh thì thầm, là anh đã chọn con đường này. Từ Duệ đặt tay lên vai Mẫn Giao, cứu thương sắp tới rồi. Em giữ anh ấy tỉnh táo. Mẫn Giao cúi xuống, áp trán mình vào trán anh, thì thầm, anh không được chết. Em chưa nói hết với anh, em chưa kịp nói rằng em vẫn yêu anh. Chí Viễn khẽ cười, anh biết, rồi mắt anh khép lại. Cuộc đối đầu cuối cùng, trong khi đội y tế đưa Chí Viễn đi cấp cứu, Từ Duệ và đội đặc nhiệm tiếp tục cuộc truy bắt. Cha dượng của Mẫn Giao đã bị phát hiện đang cố gắng trốn thoát qua đường hầm ngầm dưới khu kho. Từ Duệ đuổi theo, cuộc rượt đuổi diễn ra trong đường hầm tối ẩm ướt, nước nhỏ giọt từ trần xuống nền bê tông lạnh lẽo. Dừng lại, Từ Duệ hét. Cha dượng của Mẫn Giao quay lại, súng trên tay, cậu không hiểu gì cả. Tôi đang làm điều cần thiết, ông đang giết người. Không, tôi đang xây dựng quyền lực, ông đã giết vợ mình. Ông ta cười khẩy, bà ta yếu đuối. Bà ta định tố cáo tôi không có lựa chọn. Ông luôn có lựa chọn, nhưng ông chọn cái ác. Hai người đối đầu, súng chĩa vào nhau. Ông nghĩ mình thắng rồi sao? Từ Duệ nói, đội của tôi đã bao vây toàn bộ khu vực. Ông không còn đường thoát, vậy thì cùng chết. Ông ta bóp cò, Từ Duệ nhanh hơn, tiếng súng vang lên, kết thúc mọi thứ. Bí mật được vạch trần. Sáng hôm sau, tin tức tràn ngập các mặt báo, đường dây tội phạm xuyên quốc gia bị triệt phá. Kẻ cầm đầu bị bắt giữ hoặc tiêu diệt, hàng chục đối tượng bị bắt. Mẫn Giao ngồi trong hành lang bệnh viện, đôi mắt đỏ hoe, tay nắm chặt ly cà phê đã nguội lạnh. Cô chờ, cuối cùng, bác sĩ bước ra. Anh ấy qua khỏi cơn nguy kịch, nhưng cần thời gian dài để hồi phục. Mẫn Giao bật khóc, không còn là những giọt nước mắt đau đớn, mà là nước mắt của nhẹ nhõm và hy vọng. Cô bước vào phòng bệnh, Chí Viễn nằm trên giường, gương mặt tái nhợt nhưng đã có sinh khí hơn. Anh tỉnh rồi, cô nói khẽ. Anh nhìn cô, ánh mắt vẫn sâu thẳm như ngày nào. Em ở đây à? Em ở đây, cô gật đầu, và sẽ không đi đâu nữa. Chí Viễn im lặng vài giây, rồi hỏi, cha dượng em. Ông ta đã bị bắt, mọi thứ đã kết thúc. Anh nhắm mắt, thở dài, cuối cùng. Mẫn Giao nắm tay anh không cần phải gánh nữa. Từ giờ, để em cùng anh. Hồi ức và hàn gắn. Những ngày sau đó, Mẫn Giao thường xuyên ở bên cạnh Chí Viễn. Họ nói về quá khứ, về những hiểu lầm, những nỗi đau không nói ra, và những lựa chọn sai lầm. Em từng nghĩ anh phản bội em, cô nói, giọng trầm xuống. Anh từng nghĩ em sẽ không bao giờ tha thứ, anh đáp. Em từng ghét anh từng ghét chính mình. Họ im lặng rất lâu, nhưng em vẫn yêu anh, Mẫn Giao nói. Chí Viễn quay sang nhìn cô, ánh mắt lấp lánh, anh cũng vậy. Chưa từng ngừng, ngoài cửa sổ, nắng chiếu xuống khuôn viên bệnh viện, xua tan những cơn mưa dai dẳng của những ngày trước. Mẹ, và sự thật cuối cùng. Một tuần sau, Mẫn Giao đến thăm mộ mẹ. Cô đứng trước bia mộ, tay đặt bó hoa trắng, thì thầm. Mẹ ơi, cuối cùng con cũng biết sự thật. Con xin lỗi vì đã để mẹ chờ lâu như vậy. Gió thổi nhẹ, làm lay động những tán cây xung quanh, như thể có ai đó đang lắng nghe. Con đã vạch trần ông ta, con đã trả lại công lý cho mẹ, và con đã tìm lại được người con yêu. Nước mắt lăn dài trên má cô, nhưng lần này không còn cay đắng, mà là nước mắt của sự giải thoát. Lựa chọn mới. Chí Viễn sau khi hồi phục phần nào đã quyết định ra đầu thú, hợp tác với cơ quan điều tra để làm rõ toàn bộ đường dây và giảm nhẹ tội. Mẫn Giao đứng ngoài phòng thẩm vấn, nhìn qua lớp kính một chiều. Em có hối hận không? Từ Duệ hỏi. Không, cô đáp, anh ấy đã sai. Nhưng anh ấy cũng là nạn nhân, và anh ấy đang sửa sai. Từ Duệ gật đầu, em mạnh mẽ hơn anh nghĩ. Mẫn Giao mỉm cười buồn, em chỉ không muốn chạy trốn nữa. Ánh sáng sau bóng tối, thời gian trôi qua, đường dây tội phạm bị xóa sổ, những nạn nhân được giải cứu, những hồ sơ bị che giấu nhiều năm cuối cùng được mở ra. Mẫn Giao tiếp tục công việc điều tra, nhưng giờ đây, cô không còn bị gánh nặng quá khứ đè nén. Chí Viễn chấp nhận án phạt, nhưng với sự hợp tác tích cực, anh được giảm án. Họ vẫn viết thư cho nhau, vẫn chờ đợi ngày được gặp lại trong ánh sáng, không còn bóng tối giữa hai người. Một buổi chiều, Mẫn Giao đứng trên cầu, nhìn dòng sông chảy lặng lẽ bên dưới. Gió thổi nhẹ, mang theo mùi nắng và hy vọng. Cô thì thầm, quá khứ đã khép lại. Lời kết, hắc ám của quá khứ cuối cùng cũng bị vạch trần. Kẻ đứng sau đường dây tội phạm,
người mà Mẫn Giao từng gọi là cha, đã phải trả giá cho tội lỗi của mình. Mẫn Giao không còn là nạn nhân bị lợi dụng, mà là người chủ động đứng lên vạch trần sự thật. Chí Viễn không còn là quân cờ bị kéo theo, mà là người dám đối diện với lỗi lầm, dám hy sinh, dám chuộc lỗi. Và trong đêm mưa định mệnh ấy, khi Chí Viễn lao đến chắn cho cô một nhát dao, không chỉ là máu đã đổ, mà là quá khứ, là dối trá, là hận thù, tất cả cùng sụp đổ. Chỉ còn lại một câu nói, khắc sâu trong tim Mẫn Giao. Vì anh chỉ nhận ra mình mất tất cả khi em rời đi. Và từ khoảnh khắc đó, họ bắt đầu lại, không phải từ đầu, mà từ nơi cả hai đã từng vỡ nát, để cùng nhau xây dựng một tương lai không còn bóng tối.